Chi và Minh Tuân. xin chào tất cả khán giả quay lại với chương trình Come Out. Chị, mọi hôm thì mình hay được mời đến đây những cặp đôi đam mỹ. Hôm nay em sẽ mời chị gặp một cặp đôi bách hợp. Và xin mời khách mời của ngày hôm nay. Xin mời hai em. Em có quen với một bạn gái đó chung trường. Cái ngày sinh nhật của em á, thì em có hẹn bạn ấy 8 giờ. Mãi vui chơi karaoke với mấy bạn vui quá Lên mà. luôn. Em quên giờ hẹn luôn. Em thấy trễ giờ bắt đầu em chạy đến. Bạn ấy bị tai nạn. Chị chào em. Xin chào em. Hai em có thể giới thiệu đôi nét về bản thân mình cho mọi người được biết không? Dạ vâng, em là tên là Khánh Ngân, nick là Jin Nguyễn. Diên Nguyễn. Hôm nay em 34 tuổi. Gì? Hiện thời bây giờ là em là một nhân viên văn phòng của công ty nước ngoài. Còn em? Em tên Tuyết Mỹ, năm nay em 24 tuổi. Em bán hàng online và làm chung công ty với chồng em. Ồ, là hai người gặp nhau ở trong công ty luôn. Dạ vâng ạ. Tuân xin phép gọi bạn là Jin nha. Câu chuyện tuổi thơ của Jin á, nó trải qua như thế nào? Có gì khác biệt với những bạn còn lại của mình không? Khi mà ba mẹ em mang thai á thì chỉ nghĩ là em là một đứa con trai. Nhưng mà khi mà sanh ra thì con gái. Em thích bắn bi nè, đá banh nè, tạc lon. Là thích trò chơi con trai từ lúc nhỏ luôn. Tết á mà kêu mà áo đầm một cái là lì xì á thì em mặc chút xíu lén lén chạy vô thay Là ra. thay ra con trai liền. Vâng. Là khi nào nhận được tiền lì xì rồi thay ra? Dạ đúng rồi. Chủ yếu là mặc đồ để lấy tiền xì thôi chứ không hết. Thì tới năm lớp 6 thì cũng mặc áo dài rồi này kia. Nhưng mà em thì không thích chơi với những bạn nam. Chỉ thích chơi với những bạn nữ mà giống như là thích những bạn gái đẹp á. Đi theo tò. Nói chung gái đẹp là nhìn thích, cảm xúc. Đi tò theo luôn chị thấy không? Ăn bận thì nó cũng hơi là nói chung là hơi cá tính, là áo dài thì em không có xả như người ta, cứ cột lên miết. Khi mà bạn gặp một người con trai đẹp trai, bạn có cảm xúc gì không? Dạ không. Không có một xíu gì luôn hả? Dạ không. Vậy đến bao giờ thì Jin mới quyết định là đi theo cái con đường đó của mình? Dạ đến khi mà em nhận thức được là mình có cảm giác với bạn nữ á, là năm đó là tầm khoảng năm em học cuối năm lớp 9. Em có quen với một bạn gái đó chung trường. Không có tỏ tình yêu đương gì cả, thì chỉ dạng giống như là mến nhau, là hơi thân hơn mức bình thường. Cái ngày sinh nhật của em á, thì em có hẹn bạn ấy 8 giờ. Đợi mình ở đây rồi mình họp lớp xong rồi mình chạy qua. Mãi vui chơi karaoke với mấy bạn vui quá Lên mà. luôn. Em quên giờ hẹn luôn. Tới hồi em thấy trễ giờ bắt đầu em chạy đến. Thì đến nhà bạn ấy thì bạn ấy bị tai nạn. Thì đến em chạy vào bệnh viện thì bạn ấy đã mất. Trời ơi, mà ta... Ủa mà sao bị tai nạn? Tại sao bị tai nạn như vậy? Đi ra tìm em á. Tại cái quán em hẹn thì cũng là ở gần trường học. Là bạn đó đi xe ra bị xe đụng à? Dạ vâng. Vì nhà bạn ấy thì ngay dốc cầu. Thì phải băng qua đường thì mới qua bên kia đường. Thì đến khi đó em không biết, cảm giác lúc đó em không biết mình như thế nào nữa. Mình chỉ biết là giống như mình mất một cái gì đó lớn lao lắm. Tới thì người nhà mới đưa cái ba lô của bạn ấy cho em. Thì trong đó còn một món quà sinh nhật và một tấm thiệp sinh nhật để tặng cho em. Em chỉ biết là giống như là một cái mất mát, là nói chung là cứ nhớ hoài luôn, nhớ rất là lâu. Chỉ nghĩ là em cũng không biết lúc đó là cảm giác là thật sự là mình yêu hay là mình thích hay là mình như thế nào. Nhưng mà mình chỉ biết là mình thích một bạn gái đó rất là nhiều. Nhưng mà em có dằn xé là tại vì do em đến trễ mà cô ấy bị gì không? Có chị. Đến em dằn xé cả 10 năm. Đúng rồi. Ai trong hoàn cảnh Em nghe của câu Jin chuyện cũng phải đó vậy em bị thôi. bất ngờ quá. Quá bất ngờ. Rồi còn tuổi thơ của Mỹ thì sao em? Dạ, tuổi thơ của em cũng bình thường. Em cũng lớn lên và em cũng quen trai thẳng bình thường luôn. Đến khi gặp anh Jin á thì anh Jin là người con gái đầu tiên em yêu. Sau cái chuyện buồn của em với lại bạn cũ đó, sau đấy em có quen thêm bạn gái nào nữa không? Dạ có. Em vẫn quen với mấy bạn gái. Thì
song song luôn, là vừa nam vừa nữ luôn, là bạn trai tán em cũng ok, gật đầu ngủ được, uống ăn bánh lăng rồi em cũng đi, nhưng mà tuyệt đối là đừng bao giờ mà ôm em hay hôn em. Lý do tại sao bạn làm vậy? Giống như là em Bạn muốn thử hả? Không, em không có cảm giác, thật sự em không có cảm giác với nam. Vậy thì tại sao mình quen nam làm gì? Thứ nhất là gia đình em, thứ hai quen là cho bạn gia đình bè. vui hả? Dạ, bạn bè này kia, nói chung là ra về cũng có người chạy cặp cặp rồi mình không có, mình cũng buồn. Nhưng mà thí dụ như ok chạy thì em chịu, nhưng mà đừng có hẹn em mà vô sân vườn hay này kia là miễn bàn. Nhưng mà nếu mà con gái rủ thì ok đúng không? Dạ đúng rồi. Không, con gái là em chủ động, em dẫn ngược lại. Rồi lúc đấy có khi nào mà bạn nam với bạn nữ đấy kiểu biết được nhau không? Chung trường thì vẫn biết là em thân với bạn nữ đó thôi, không có công khai. Dẫn về nhà cũng vậy, mẹ bạn con, mẹ cũng thắc mắc, mẹ hỏi ủa sao nhỏ này đến nhà mình hoài đó, thì bạn thân của con. Ủa rồi đến bao giờ thì em mới công khai với gia đình của em? Dạ từ khi mà em vẫn dẫn mấy bạn gái đi về nhưng mà em không có công khai. Ba mẹ em chắc em nghĩ cũng biết. Nhưng mà chắc là ba mẹ của Jin biết lâu rồi đúng không? Nghi ngờ lâu rồi đúng không? Cứ hỏi em vậy nè, ủa sao không dẫn bạn trai về mà dẫn bạn gái về không? Nói thì bạn nào thích thì nó về nhà mình đi chơi thôi. Nhưng mà đến khi mà em gặp Mỹ á thì em không biết lúc đó là cái cảm giác trong em nó như thế nào, mà nó thôi thúc em á là đi ra đường hai người xác nhận là quen nhau mà ra đường không dám ôm, tại em thấy em cũng thấy nữa, tự nhiên ôm nhau thấy nó ngại. Dạ vâng. Nhưng mà lúc đó cắt tóc chưa? Dạ chưa, vẫn còn để trời, tóc sao dài. cắt tóc đi trời. Có người yêu mà cắt tóc liền tay. Cái gì cũng phải có giai đoạn đấy chị nè. Không, có người yêu mà từ tiếng sáng kiểu đó là chị như là bằng này cắt liền. Không, tại vì em sợ, em giống như em còn giữ là 50 cho mình, em sợ là Mỹ không thương em. Tại em còn có tóc dài, em còn xà quần với mấy bạn khác nữa. Trời, tính toán dữ dội đó chị, không phải dễ dàng. Tới sinh nhật thì Mỹ tổ chức cho em, ban ngày thì cũng đi làm ăn uống rồi trong công ty bình thường, tới tối là cái hai đứa đi chơi, cái về trễ giờ nhà trọ đóng cửa, thế là sao em dự tính trong đầu em là đi khách sạn, em đặt khách sạn sẵn rồi chị. Em khôn lắm. Mỹ chỉ nghĩ là hai đứa con gái vô khách sạn thì bình thường, em cũng nghĩ bình thường. Thì vô đó xong rồi nằm nói chuyện xong rồi chuyện gì nó tới chuyện gì nó tới chuyện gì đến sẽ đến phải không? Ủa đấy là lần đầu tiên của Mỹ với một người con gái đúng không? Dạ đúng rồi. Mà cái cảm giác của em làm sao? Lúc đầu á thì vào khách sạn thì em cứ nghĩ là mình vào đó mình ngủ qua đêm, ngày mai mình đi làm thôi. Mà trong đó thì mới đầu á thì ổng mở máy lên, hai đứa coi xem phim xong rồi cái... Ủa phim gì vậy? Phim đó có một bộ phim nói chung là lành mạnh, xong rồi vô tình Mỹ mới lướt qua cái bỏ phim đó. vô tình hay là cố ý? Mỹ cầm điện thoại, em không có cầm, nếu mà em cầm thì em cố ý ngay từ đầu rồi. Mỹ vô tình nhưng mà tí bấm lộn cái phim khác phải không? Dạ đúng rồi, tay điện thoại em nó có nhiều phim lắm, bấm lộn cái phim đó, tự nhiên coi xong cái Mỹ hỏi em trong điện thoại mà để mấy cái này luôn. Nó nói ủa đâu gì đâu, bình thường. Thì chuyện gì nó đến xong cái khóc giống như giận hờn em vậy đó. Ủa vậy là em là người chủ động? Vâng, em chủ động nên người ta mới khóc. Em chịu rồi sao em khóc? chưa, lúc đó em giống như là em hỏi tới gì? giống như là em cưỡng hôn bạn vậy đó. Cưỡng hôn người ta chưa cho phép mà đã hôn rồi, ăn cơm trước kẹn. Đó người ta khóc. Chị, nhưng mà ghê lắm, ở khách sạn 3 ngày không ra ngoài luôn. Cái này là thử một lần rồi thích lúc luôn. Lúc đầu á là người ta không chịu, nhưng khi được rồi là người ta thích. Người ta thích người ta không về, người ta ở 3 ngày. Ủa rồi vợ em ở 3 ngày bạn em làm gì trong đó bạn em? Thì làm gì để nếu như em ở với người yêu em trong đó 3 ngày thì em làm cái gì người yêu em? Đâu bao giờ tự nhiên em ở trong đây 3 ngày mệt chết chị ơi. Em cứ đặt trường hợp ví dụ nè, em đi với người yêu em đi Vũng Tàu hay đi Đà Lạt ở 3 ngày thì em với người yêu em trong phòng làm cái gì? Chị hiểu không? Nghĩa là đi Vũng Tàu hay Đà Lạt mình sẽ ra ngoài mình tham quan xong rồi sau đấy. Còn đây là ở sáng đêm sáng tối 3 ngày trong đó. Chị hiểu không? Bọn em không chơi bước ra game ngoài hả? Đấy, vâng. Bọn em chơi game xong đã cái quay qua ngủ có đói bụng order đến khách sạn ăn xong rồi bắt đầu cái có sức làm tiếp. Xong cái tắm rửa cái làm gì vậy? Chị mới là hỏi tới đó. Thì là những chuyện gì mà người ta làm yêu nhau làm đúng đúng rồi, không? người ta yêu nhau người ta làm sao đi Thử hiểu đi. vậy. Làm Rồi em tính là đi làm, cái Mỹ nói nay em mệt quá em nghỉ nữa nha.
cái ôm em lại chị. Rồi lúc đó làm sao đi làm nổi. Tình yêu là vậy đó. Thế là 3 ngày xong cái em mới suy nghĩ, em nói là vô khách sạn người ta vẫn nhìn chị, tại em tóc dài mà. Về suy nghĩ, nằm đắn đo suy nghĩ, nhắn tin cho nhỏ em gái em, bây giờ chị quyết định cắt tóc. Em gái em nói Quyết định chính xác. Đúng, đẹp trai, kiểu rất là em đạo gái mạo em sáng sủa. bảo là tại sao lại cắt tóc, cắt tóc thì mẹ sẽ buồn. Hồi đó giờ tại sao hả chị ba như vậy, tóc dài vẫn quen con gái, đâu ai nói đâu, tự nhiên sao bây giờ quen Mỹ lại muốn cắt tóc thì làm sao về ăn nói với ba mẹ. Cắt tóc thì nó manly hơn. Dạ, đúng. Thì cái người yêu mình sẽ yêu mình Rất hơn. là nam tính. Nhưng mà quyết định chỉ là quyết định đúng chính Thì xác. em mới nói là chị đã sống vì gia đình này 30 mấy năm rồi, bây giờ chị phải sống vì bản thân của chị. Chính xác. Thế là 1 phút 30 giây vô Cắt liền tiệm tay. kéo vàng cắt liền. Em nói em mừng đến nỗi mà cái tóc mà nó dài nó mướt á, em không lụm lại luôn anh, em bỏ luôn. Nhưng mà phải có động lực mới cắt được. Đấy, Là vì đấy. tình yêu. Tất cả là điều vì tình yêu. Vì 3 ngày trong khách sạn. Dạ vâng. Quyết định Chuyện cắt tình tóc. 3 đêm đó. Chuyện tình 3 đêm. Khi mà em cắt xong á, em bắt đầu sợ. Lúc đó em không phải ngắn về đâu, nó cũng có giống như hơi lơi thôi. Xong thì chụp hình cho đứa em gái coi, đứa em gái nó cũng đẹp. Tới hồi mà không dám về nhà. Về nhà thì sợ, tại ba em nói chung là từ đó tới giờ là rất là gia trưởng. Em nói với mẹ em trước, nói mẹ ơi, con nói này mẹ đừng có buồn nha. Mẹ Điện hỏi, thoại ha, lúc đó em điện thoại. dạ em điện bằng FaceTime đó chị. FaceTime. Mẹ em nhìn em, trời ơi cái gì vậy, con sao vậy? Con cắt tóc rồi mẹ, mẹ thấy con đẹp trai không? Mẹ em lặng đi cỡ 5 phút sau mới trả lời được, ừ cũng đẹp. Vậy thôi, hỏi ba mày biết ba mày la chết. Là lúc đó em tim em bịch bịch rồi, tại em rất là sợ ba, từ nhỏ em đã sợ ba em rồi. Tới bẵng đi một thời gian xong bắt đầu tới gia đình áp lực, gọi điện thoại tới tấp, nói này nói kia, rồi nói chung là cấm cản em không cho em quen với Mỹ. Tại vì bảo là vì Mỹ mà em thay đổi như vậy, vì Mỹ mà làm em phải cắt tóc, rồi không dám nói chuyện với gia đình này kia nữa, em không dám về nhà. Thật sự em bỏ đi tầm có khoảng 6-7 tháng gì đó, em không liên lạc về nhà luôn, mẹ gọi em không nghe máy luôn. Xong đến khi mà đứa em út của em á, nó mới nhắn tin cho em một tin trên Zalo là chị ba ơi về thăm mẹ đi, mẹ bệnh. Thì ngày đó ngày chủ nhật hai đứa em nghỉ làm, sáng là em không về nữa, mà Mỹ đọc tin nhắn, tự nhiên Mỹ rủ em nè, thôi về quê chơi anh. Nói quê nào? Về quê anh đó. Nó nói ổn không em, tóc ngắn đó. Nó về đại đi, nó sao đâu, không lẽ về ba giết anh sao? Thế thôi hai đứa cũng về. Trên đường về giằng xé nội tâm dữ lắm, về không về. Tới hồi về tới dưới quê rồi Không dám bước vô nhà. không vậy, bỏ Mỹ ở ngoài quán cà phê luôn, Đi một mình vô luôn. chạy một mình về. Mà ngu một cái là sao không, đi một mình mà hai cái nón bảo hiểm. Trời ơi, về vừa bước vô nhà xong cái bà nói thưa ba con mới về. Ba dòm, ba hỏi về với ai đây? Nó dạ con về với Mỹ. Hỏi rồi Mỹ đâu? Nó dạo ngoài quán cà phê đó. Hỏi sao không chở nó về nhà cho nó ăn cơm, trưa nắng bỏ nhỏ ngoài đường. Mừng cũng hơi lo, sợ về ông gom hai đứa quýnh lượt. Cái gọi cho Mỹ tính tiền đi về, ba kêu về. Mới nói về chi anh, giờ này về chi, về ba đánh là sao? Nó không biết nữa, ba kêu về thì cứ về đi. Cái chạy xuống rước Mỹ về, cái ba kêu hai đứa rửa mặt đi, xong rồi vô phòng ba mẹ nói chuyện xíu. Thì em mới đi vô phòng, thì mẹ nhìn em thôi, mẹ không nói gì cả, ba cũng nhìn thôi. Mà thật sự trong ánh mắt của ba em cảm nhận được ba rất là buồn lắm. Thì mẹ mới nói là tại sao vậy con, tại sao từ đó tới giờ con sống như vậy? Mẹ biết con quen, mẹ biết con lâu rồi, mẹ biết con như vậy lâu lắm rồi, mà tại vì con không thừa nhận thôi. Mẹ biết con từ lúc mà con dẫn những người bạn khác, bạn gái trước về kìa, nhưng mà mẹ không nghĩ là con diện Mỹ mà con thay đổi như vậy. Thì em cũng mới nói là con xin lỗi mẹ, là mẹ hãy cho con sống thật với bản thân của mình đi. Chứ con thấy con thích một bạn gái mà để hình hài như vậy thì nói chung là con không có tự tin. Bây giờ nó thẳng ra là con rất là tự tin. Rồi mẹ mới nói một câu là rồi lối sớm bà con dòng họ nhìn mình như thế nào. Thì đến lúc đó thì ba em mới lên tiếng. Ba em bảo là nó nhìn thì kệ nó, mình sống cho mình đâu phải sống cho người ta.
nó đâu có nuôi mình được ngày nào. Con sống như thế nào mà hai đứa cảm thấy vui vẻ, hạnh phúc là ba mẹ mừng rồi. Cứ đạp trên dư luận mà sống với con. Mà thật sự cái câu mà đạp trên dư luận mà sống thì ba em rơi nước mắt. Thật sự lần đầu tiên trong cuộc đời em lớn đến từng tuổi này, em bắt đầu lớn lên đi làm, tự nuôi, tự sống bản thân mình. Em chưa bao giờ thấy ba em phải khóc vì em. Từ đó về sau là nói chung là gia đình em cũng tạm chấp nhận. Nhưng mà bà con lối sớm thì mỗi lần em về lúc đầu em không dám ra đường đâu, em ở trong nhà không à. Bây giờ từ từ cái cũng quen dần thì đi ra đường rồi ba mẹ cũng dẫn hai tụi em đi ra ngoài trước vậy đầu sớm vậy đó, ăn sáng thì người này kia nói nó mới về hả, này bạn nó gì, cái mẹ nói hồi xưa thấy không, nó tóc con gái nó cũng đẹp mà bây giờ nó cắt tóc con trai nó cũng đẹp quá nè, bạn gái nó nè dễ thương không đó, mẹ em giới thiệu vậy. Em thì em cảm thấy là nói chung là gia đình bên Mỹ thì dễ hơn bên em, đúng không em? Dạ. Lúc mới quen anh Jin á thì em chưa có dám nói gia đình, tại vì ba em mất sớm rồi, còn mình mẹ. Và lúc đầu dẫn anh Jin về thì giống như là một người chị gái bình thường thôi, nhưng mà tình cảm hai người yêu nhau mà mình nhìn là mình biết. Nhưng mà mẹ em thì giống như dưới quê mà không hiểu được đó là tình yêu thế nào đâu. Nhưng mà mấy đứa cháu em và chị gái em biết, là nhìn ra được. Nhìn hôm đó về nhà em có tiệc, ông này ông không biết nhậu đi, em mới giống như là em xuống dưới em nhậu chung với anh chị của em, thì ông này ông nằm trên giọng xuống ông em nha, ông nhìn ông nói, ông biết liếc em, cái mấy người chị nói là ủa sao mà tự nhiên mà em nhậu mà Ngân lại không chịu. Đúng rồi, dạ. Cái em mới nói là chắc tại lát nữa về Sài Gòn không cho em nhậu, thì về hoài về thường lắm, nhà em gần lắm, về thường không thể nào mà không phát hiện được. Cái mấy chị em biết, nó nói với mẹ em, nói rằng nó vô đó. Dạ, nhưng mà mẹ em thì rất là thương em. Mẹ mới nói với mấy chị á là Mỹ nó lớn rồi thì nó sống thế nào đó miễn nó hạnh phúc và vui vẻ được rồi, không ai nuôi nó ngày nào hết, nên đừng bao giờ mà hả. Nói rằng nó vô. Dạ đúng rồi. Hôm có tóc về là bất ngờ lắm luôn, hàng xóm thì có nhìn vô, nhưng mà mẹ nói là kệ người ta đi, về nhà cứ đi chơi bình thường thoải mái gì hết, nhà mình sống không có sống người ta. Mấy chị em thì bây giờ cũng chấp nhận, nhưng mà có mình chị Tư em thì không chấp nhận. Rồi khi mà em đi về quê của Jin để gặp bố mẹ Jin á, tâm trạng của em lo lắng nhiều không? Cái lúc lần đầu tiên ổng về á thì giống như là hai đứa không có dám công khai với ba mẹ là quen nhau. Em thì cũng biết nội trợ, thấy mẹ đi chợ về em cũng lặt rau. Ổng nói chuyện với em xưng chị em không à. Cái tự nhiên hôm đang ở trên Sài Gòn thì phải chị anh em, về quê chị em, tự nhiên đang lặt rau vô tình, ê mày. Trời ơi, em nói trời ơi, anh kêu ai vậy? Anh nháy mắt em, nói cho mẹ biết. Trời ơi, nhưng mà nói như vậy mình nghe cảm giác mình rất là sốc luôn. Giận em bỏ cái thao rau vô nhà. Mẹ nhìn mẹ biết, mẹ anh xin biết, nhưng mà mẹ không có chấp nhận. Dạ đúng rồi. Chưa hết cái chuyện đó nữa, tới quay có một người thứ ba xen vào giữa hai đứa em. Người thứ ba là ở đâu ra nữa? Trên Facebook, mạng xã hội. Chị gái mưa. Chị gái mưa. Tên cái nickname là chị gái mưa hả? Không, là kiểu chị gái mưa. Dầm mưa thấm lâu đó chị. Dạ đúng rồi, mưa dầm thấm lâu đó. Vẽ ra một câu chuyện nói chung là hết sức là phi lý. Em thì em đọc là em thấy phi lý liền, nhưng mà không hiểu tại sao Mỹ lại tin. Ôi trời, mà lúc đó thật sự á em rất là ghen. Em ghen một cách kinh khủng, mà ghen một cách mù quáng luôn. Kể mà comment một cách mà giống như là thả tim với một bạn nào đó trên Facebook là em cũng không chịu nữa. Nói chung là em ghen đến mức độ đó đó. Đâm ra Mỹ thì còn nhỏ. Ê, thật ra anh cũng không chịu người yêu của anh mà thả tim cho người khác. Oh yeah. Ủa vậy hả? Không phải kiểu thả tim, giống như là bạn bè Facebook với nhau mà hay tương tác với nhau. Tương tác em có quyền like, em có quyền ha ha, em có quyền phẫn nộ. Không, thả tim là còn thả tim là phải để cho anh, còn thả tim là phải để cho anh. Đúng rồi. Trời ơi, chứ tôi kiểm tra Facebook chồng tôi mới được. Điểm liền đi chị. Ngày xưa là chị thật sự ra chồng chị lâu là không xài Facebook. Từ khi chị bị hack nick Facebook của chị thì chị mới tạo cái Facebook này cho chồng chị, để lỡ như khi Facebook chị có bị hack thì vẫn còn cái Facebook của chồng chị để mà làm việc. Đúng rồi. Tôi kiểm tra mới được. Chết với chị cái này. Em ghen dữ lắm thì thành ra Mỹ áp lực, Mỹ khó chịu. Nhiều khi đi chơi với bạn thì vô bàn ăn uống thì đâu có nhắn tin cho em thường xuyên được. Em thì em không thích đi chung như vậy, tại vì em không đi mà em ở nhà em quấy rối.
Trời em nhắn tin liên tục, tới chưa ăn cái gì, no không, như thế nào. Mỹ thì Mỹ bực, thì không lẽ giờ đang ngồi ăn uống với bạn cứ nhắn tin cho em hoài. thoải mái. Dạ đúng rồi, thì Mỹ không nói được với ai cả. Mỹ đi nói với chị gái Mưa. Nếu mà một người bạn mà tốt, thật sự lúc đầu kết bạn với hai vợ chồng luôn, tự nhiên cái cưa cẩm bà này cái chặn Facebook em, hủy kết bạn Zalo luôn. Thì em đã đặt câu hỏi rồi, em nói chung là mình phải có suy nghĩ. Nhạy cảm mà. Chị gái Mưa đó là cũng vậy hả? Dạ, mà kính hơn anh Jin. Tóc tém thôi. Không ai mà tự nhắn tin là chị thương em. Có ai nói chị thương em không? Có, em đọc được tin nhắn đó mà em mới ghen lòng ghen lộn lên. Chị thương em không hợp thì chia tay đi, yêu chị hả? Đúng rồi, em phân tích cho Mỹ nghe là nếu mà bạn ấy tốt, bạn ấy đó không bao giờ mà khuyên hai người chia tay như vậy, nhưng mà vẫn tin bạn ấy, vẫn tin luôn anh. Đến khi một hồi á, Tức chết. em mới thật sự em đập điện thoại luôn mà. Hai người đang yêu nhau, tự nhiên cái gì một người thứ ba cài dấu vân tay khác, đổi mật khẩu điện thoại. Trời ơi, Mỹ à, Vô tình làm hiểu lầm hơn nữa. Dạ đúng rồi. em điên lên. Em nói hả, nếu mà em đã quyết định như vậy, tất cả những gì mà kỷ niệm giữa anh và em phá hủy hết, kể cho người đó nghe nữa. chị gái Mưa. Vâng, trời ơi, em tức điên lên nữa. Em nói là đã cạn tình rồi, thật sự em quá mệt mỏi rồi. Tại vì quen nhau một năm mấy gần 2 năm trời mà vì một người mà mới có 1-2 tháng mà như vậy. Khó chịu lắm, khó chịu lắm Em nói nhưng mà Mỹ không chịu, Mỹ vẫn tin lời chị ấy. Thì em lên em nói là thôi bây giờ chấm dứt đi, anh đã quá mệt mỏi rồi, anh không thể nào theo nổi em nữa. Thì em mới lên gác em nằm. Thì Mỹ nói là thôi vậy em dọn đồ, em dọn qua bạn em ở. Nó ok. Lúc đó là em bệnh, thật sự em đang bệnh. Cái không biết chọn như thế nào để nhìn thấy thương cảm hay sao em không biết. Thì nằm ôm em, nằm sau lưng em, không đi, nằm sau lưng em ôm em không quay lại. Thật sự em quá đau rồi, em không quay lại. Thì Mỹ mới nói là đến lúc này em mới biết em cần ai. Em còn nhớ rõ là Mỹ nói là em cần anh và em yêu anh. Thật sự chị đó chỉ là một cảm xúc nhất thời của em thôi. Tại vì em quá buồn anh, em không thể nào nói cho ai được, tâm sự với cái câu đó. Cho nên em chỉ nghĩ chị ấy là một người tri kỷ, chứ thật sự em hoàn toàn em chưa bao giờ mà lay động. Chỉ là em muốn tự do, tại vì anh quá ràng buộc em. Vậy mới nói trong tình yêu mà ràng buộc quá nó cũng là một cái điều không tốt. Đến bây giờ Jin có nhận ra cái đấy là một cái nhược điểm của mình trong tình cảm không? Có. Yêu mình phải tin tưởng, yêu mình đi cho người ta bước cho người ta ăn đi, nhắn quà, nhắn gì quà với ông. Trời ơi là trời, em ăn chưa, em tới chưa, chị để em về. Ai mà không bớt. Thì đến khi mà sau cái biến cố đó, hai đứa mới thật sự nghĩ là cần nhau. Thì mới quyết định là đi chụp hình cưới. So as long as I live I love you, will have it hold you. You look so beautiful in white. Vậy là sau đấy là mọi chuyện diễn ra êm đẹp với cả hai người. Dạ đúng. Và chúc mừng cho hai em có một tình yêu đẹp mà gia đình hai bên giờ đã chấp nhận. Rồi dự tính của hai bạn trong tương lai là gì? Có tổ chức đám cưới này không, là chỉ chụp hình ảnh cưới thôi? Vợ chồng em định tháng 2. Tháng 2 là tổ chức cưới kìa. Là mời bạn bè xong rồi. Dạ vâng, mời gia đình luôn, mời gia đình bạn bè, thông báo gia đình bạn bè, công ty rồi kia mời hết luôn. Vậy kết thúc bằng một tình yêu quá đẹp rồi. Tại sao mọi người không chúc mừng, đúng không? Đó, mình phải mở rộng vòng tay yêu thương đón những người trong cộng đồng LGBT và xem họ như là một người bình thường. Tuân cũng xin chúc mừng cho chuyện tình yêu đã có một cái kết rất là tốt đẹp. Và cảm ơn hai bạn đã đến đây để chia sẻ câu chuyện của mình. Và hai em nhớ nha, yêu là phải cưới. Dạ vâng, yêu là phải cưới. Đây là phải cưới như cho chồng chị nè, đó, phải cưới liền tay. Bây giờ thì thời lượng của chương trình đã hết. Cảm ơn mọi người đã theo dõi chương trình. Và mời quý vị hãy đón xem chương trình Come Out Bước Ra Ánh Sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Mnet Buds. Và đừng quên nhấn like trang fanpage Come Out Bước Ra Ánh Sáng để có được những thông tin trực tiếp từ chương trình. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.